hơn 14.000 ca Covid-19, thêm 28 ca nhiễm siêu biến chủng Omicron. Ngày 24 tháng 1, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 14.307 ca Covid-19 tại 61 tỉnh thành, với 9.534 F0 cộng đồng. Việt Nam cũng phát hiện thêm 28 ca nhiễm Omicron. Tính từ 16 giờ ngày 23 tháng 1 đến 16 giờ ngày 24 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 14.362 ca nhiễm mới, trong đó 55 ca nhập cảnh và 14.307 ca ghi nhận trong nước, giảm 627 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố. Có 9.534 ca trong cộng đồng. Hà Nội vẫn tiếp tục đứng đầu cả nước số mắc mới, với 2.801 ca bệnh trong ngày. Tiếp đó là Đà Nẵng, 958, Hải Phòng, 733, Hưng Yên, 644, Thanh Hóa, 585, Quảng Ninh, 404, Quảng Ngãi, 387, Bình Phước, 382, Bình Định, 363, Nam Định, 355, Hải Dương, 342, Bắc Ninh, 335, Nghệ An, 306, Vĩnh Phúc, 297, Phú Thọ, 295, Bắc Giang, 292, Thái Nguyên, 288, Hòa Bình, 278, Quảng Nam, 270, Thừa Thiên Huế, 259, Lâm Đồng, 196, Cà Mau, 191, Thái Bình, 174, Khánh Hòa, 159, Tây Ninh, 158, Vĩnh Long, 152, Quảng Bình, 148, Bến Tre, 134, Lạng Sơn, 133, Quảng Trị, 125, Hà Nam, 124, Lào Cai, 115, Hà Tĩnh, 112, Sơn La, 109, Ninh Bình, 107, Hà Giang, 106, Phú Yên, 105, Thành phố Hồ Chí Minh 97, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Yên Bái 95, Trà Vinh 93, Tuyên Quang 87, Gia Lai 86, Kon Tum 85, Kiên Giang 78, Hậu Giang 78, Cao Bằng 70, Bình Thuận 64, Bạc Liêu 60, Đắk Nông 51, Đồng Tháp 51, Điện Biên 44, Long An 40, An Giang 36, Bình Dương 31, Cần Thơ 29, Ninh Thuận 26, Lai Châu 26, Đồng Nai 23, Sóc Trăng 21, Tiền Giang 19. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.734 ca ngày. Về ca nhiễm siêu biến thể Omicron, trong ngày ghi nhận thêm 28 trường hợp mắc mới, nâng tổng số lên 163 ca nhiễm Covid-19 do biến thể Omicron. Trong đó tại Hà Nội, 14, Quảng Nam 27, Thành phố Hồ Chí Minh 72, Hải Dương 1, Hải Phòng 1, Thanh Hóa 2, Đà Nẵng 8, Khánh Hòa 11, Long An 1, Quảng Ninh 2, Bà Rịa Vũng Tàu 1, Kiên Giang 2, Bình Dương 1. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 2.155.784 ca nhiễm, đứng thứ 28 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 phần 224 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 21.841 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.149.095 ca, trong đó có 1.838.363 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 512.871, Bình Dương 292.523, Hà Nội 111.428, Đồng Nai 99.686, Tây Ninh 87.289. Về tình hình điều trị, trong ngày có 36.331 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.841.180 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.484 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.676 ca, thở oxy dòng cao HFNC 657 ca, thở máy không xâm lấn 139 ca, thở máy xâm lấn 631 ca ECMO. 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1 đến 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 1 ghi nhận 165 ca tử vong, trong đó Bà Rịa Vũng Tàu 21 ca trong 2 ngày, Đồng Nai 20 ca trong 2 ngày, Vĩnh Long 11, Kiên Giang 11, An Giang 10 ca trong 2 ngày, Hậu Giang 10 ca trong 2 ngày, Tiền Giang 9, Cần Thơ 9, Bình Định 7 ca trong 2 ngày, Đồng Tháp 7, Thành phố Hồ Chí Minh 6, Tây Ninh 6, Trà Vinh 4, Bình Thuận 4, Bắc Ninh 3, Bình Dương
3. Sóc Trăng, 3. Hà Giang, 2. Quảng Nam, 2. Đà Nẵng, 2. Bạc Liêu, 2. Cà Mau, 2. Hà Nam, 1. Ninh Bình, 1. Huế, 1. Hải Dương, 1. Lạng Sơn, 1. Thái Nguyên, 1. Phú Yên, 1. Đắk Nông, 1. Lâm Đồng, 1. Bình Phước, 1. Bến Tre, 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 157 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 36.884 ca, chiếm tỷ lệ 1,7% so với tổng số ca nhiễm. Đến nay, số tử vong do Covid-19 tại nước ta xếp thứ 25 phần 224 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 24 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 23 tháng 1 có 882.832 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 176.429.307 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 78.894.694 liều, tiêm mũi 2 là 73.759.720 liều, tiêm mũi 3 là 23.774.893 liều.